Trời ơi, có con gì đây? Đi, em ơi, đi không tí tối đấy. Nhanh, nhanh lên đi. Nhanh lên đi. Nhanh. Nhanh lên đi. Nhanh lên. Dễ quá. Đâu ơi, hôm nay chị em mình gặp may rồi em ơi. Sắn vừa to vừa nhổ rễ nữa. Mưa lâu. Em ơi, đi ra cho chị làm cho nó nhanh. Mình chuẩn bị về thôi Bao ơi. Chị em mình chuẩn bị về thôi. Chị lấy được gầy gùi rồi. Sắn vừa to, nhìn vừa bở vừa ngon nữa em ạ. Ý da, ý da. Làm gì đấy? Ừ? Em làm gì đấy? À, cắn cúc áo đấy à? Cắn cúc áo của chị đấy à? Ý da, chị vuốt một tí mà giả vờ này á. Tí nữa em đi ăn. Đi ăn quanh quanh thôi nhá. Ăn quanh quanh nhà. Đi ăn một lúc xong lại quay về với chị nhá. Hôm nay chị làm quanh quanh nhà thôi. Chị đắp cái đê này này. Thôi em đi ăn đi. Không làm nũng chị nữa nhá. Đi ăn nhá. Đi ăn nào. Ơi, chị thả cho em đi chơi nhá. Ăn no chưa? Ăn no rồi đi ra ngoài ao bơi đi. Bơi cho nó sạch nhá. Mấy này cũng lớn lớn rồi đấy nhá. Thôi chị mở cửa này thì các em khác đi ra nhá. Chị đi làm về làm việc đây. Nay chắc mình làm cái rãnh nước gần nhà. Không mưa lũ về nó trôi hết đi rồi. Sợ nhất về lũ to nó sạt lở cái chỗ nền nhà. Không biết xếp đá hay là đóng cọc tre đây nhỉ? Đóng cọc tre thì đá không đóng được. Mưa có mấy ngày mà nhìn nó xoáy khiếp quá. Sợ thật đấy. Đúng là thiên nhiên. Mình dọn chỗ này đi đã. Xếp hành sang bên này đã.
Trời ơi, có con gì đây? Ừ. Bao ơi, đừng có dẫm hoa của chị ý nhá. Bao.
Chị làm rãnh nước này chắc không kịp xong đâu. Chị hết gạo rồi, hết gạo hết muối rồi. Tí chị em mình lên núi xem có được củ sắn nào không. Chị em mình mang ra tạp hóa chỗ họ bán gạo, đổi muối nhá. Bây giờ chị về chuẩn bị đồ, hai chị em mình đi lên núi tìm sắn nha. Mấy em về đây, chị lên núi tìm sắn đấy. Chị cả chị Vâu đi, lúc nào đói thì về chuồng ăn nhá. Chị để thức ăn sẵn ở đấy rồi đấy. Nào, đi nhanh lên, nhanh. Đi, em ơi, đi không thì tối đấy. Nhanh, nhanh lên đi. Nhanh lên đi. Nhanh. Nhanh lên đi. Nhanh lên. Không chạy thế, mệt. Ừ? Em mỏi chưa? Đây rồi. Chỗ này dây sắn to. Mình đào đây xem có được sắn không. Mưa lâu, nhổ dễ quá. Đâu ơi, hôm nay chị em mình gặp may rồi em ơi. Sắn vừa to vừa nhổ dễ nữa. Mưa lâu. Em ơi, đi ra cho chị làm cho nó nhanh. Về chị em mình còn mang đi đổi nửa gạo nữa đấy. Cái củ này bị chuột ăn rồi. Mình chuẩn bị về thôi Bao ơi. Chị em mình chuẩn bị về thôi. Chị lấy được gầy gùi đi rồi. Sắn vừa to, nhìn vừa bở vừa ngon nữa em ạ. Tôi chơi chẳng biết họ ăn trộm gì nhỉ? Trộm cái thác gì ở trên núi này ấy. Máy ầm ầm luôn. Bao ơi, đi về thôi em ơi. Ôi.
Đi về đi em. Đi về đi em ơi. Em có thấy mệt không? Thầu nhìn này chắc mệt lắm nha. Chị cũng thấy mệt lắm, mỏi chân nữa. Hôm nay em giỏi quá, đi theo được chị lên tận núi cao này để lấy sắn. Nghỉ một lúc chị em hết mệt chị em mình về nha. Đây, em đi ăn đi. Đi đây, nhanh, đi về đi. Nhanh đi. Bao ơi, đến nhà rồi em ăn ở đây nhá. Chị về sắp xếp sắn, chị em mình lại đi đổi gạo nhá. Chị bảo em ăn ở kia mà, sao em lại về? Đi ăn cỏ đi. Tí nữa chị đi chị khác gọi. Mình để lại một phần để ăn, một phần để đi đổi gạo với muối. Mấy em về đây. Chị đi khỏi có ngoan không? Đi về chuồng ăn chưa? Xem về chuồng ăn đi nhá, không đói. Giờ mình xếp vào cùi đã. Xong mình đi rửa chân tay. Nghỉ một ngơi một lúc xong mình đi. Lên đây. Tới đây với chị. Không ăn cây cảnh của chị mà. Hư nhở. Em này hư thật đấy.
Thôi em đi kia đi, tí chị nghỉ ngơi xong chị gọi. Đi, chị em mình đi thôi. Đi nào. Bao ơi, đi, đi thôi em. Nhanh, nhanh lên đi. Đi. Đi thôi em ơi. Đi thôi em. Em ơi, em mua sẵn không? Em có đổi gạo chị ơi. Đổi gạo à? Đổi gạo chị với nhá. Vâng ạ. Bằng này được mấy cân gạo vậy em? Cái bao này được 2 cân chị ạ. Đổi chị với nhá. Vâng. Xin nhá. Vâng, Thế em có muối không? em có ạ. Muối bao tiền em? 10.000 chị ạ. Xin nhá. Vâng ạ. Bao ơi, đi về đi em ơi. Đi về thôi. Ô Bao ơi, kia có một khóm cà dại kìa em. Đi, đi sang đây chị em mình hái. Thôi, đi sang đây. Em ăn ở đây nhá. Chị hái cà dại mà chị em mình nấu ăn. Bao ơi, đủ bữa rồi, chị em mình về thôi. Nào, đi về đây. Bao ơi, nhanh lên.
Bao ơi, em ăn ở đấy thôi nhá. Ăn đấy tí về với chị. Thành quả hai chị em mình rào sắn đấy. Đấy em ăn đi. Tham miếng to đấy. Hả? Tham miếng to rơi ra giờ. Thôi em ăn đi.
Chị đi ăn của chị đây, tí chị lại lấy cho nhá. Em ăn đi nhá. Tí chị lại đưa cho em ăn nhá.